Xin chào các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Trong khi nhà nhà đang hóng xem khi nào GTA 6 ra mắt thì Rockstar vẫn cứ bình chân như vậy. Thậm chí họ còn nghiêm túc thông báo sẽ đưa GTA 5 lên console đời mới. Điều ấy chứng tỏ sức hút của GTA 5 sau bao nhiêu năm vẫn chưa hề bay màu. Dù thành công là thế, nhưng trong GTA 5 vẫn có những điều chẳng thể lý giải nổi. Bạn có đoán được đó là điều gì không? Hãy để em gái bọt bật mí cho các bạn trong video ngày hôm nay nhé! Trong khi nhà nhà người người đang hóng xem khi nào thì có GTA 6 ra mắt thì Rockstar vẫn cứ bình chân như vậy. Thậm chí họ còn nghiêm túc thông báo sẽ đưa GTA 5 lên console đời mới. Thực tế GTA 5 không phải là tựa game sống dai hay có nhiều phiên bản port nhất. Một tựa game bô lão có tuổi đời dai như rùa có thể nói đến là The Oregon Trail, một tựa game được tạo ra bởi Hiệp hội Máy tính Giáo dục Minnesota, viết tắt là MECC, ra mắt lần đầu tiên vào năm 1971 và tới nay cũng đã 40 năm có lẽ rồi. Ông cụ Oregon Trail đã trải qua không biết bao nhiêu lần thay da đổi thịt để có nhiều phiên bản khác nhau. Và gần đây nhất chúng ta có The Oregon Trail American Settler, một bản spin-off được làm cho iOS ra mắt vào năm 2011. Tiếp theo, nếu tính đến số lượng phiên bản thì GTA 5 cũng không có cửa nốt khi so sánh với Street Fighter 2. Tựa game của Capcom xuất hiện trên 18 thiết bị khác nhau mà Mọt tôi sẽ liệt kê trên màn hình. Anh em nào hứng thú thì dừng khoảng chừng là 2 giây để xem các thiết bị đó là gì nha. Rồi, mình xét đến mức độ phủ sóng, lần này Ngôi Vương lại tiếp tục làm ngơ với tựa game của nhà sao đá khi nó đã gọi tên hai ông hoàng là Tetris và Pac-Man. Rõ ràng là các tựa game ấy xuất hiện ở rất nhiều nơi chốn lẫn được đem lên cả phim ảnh, truyện tranh, báo đài các thể loại luôn. Vậy, bằng cách nào mà GTA 5 dù chỉ sinh tồn qua 3 đời PlayStation và Xbox, tính luôn cả phiên bản PS5 và Xbox Series trong tương lai, lại có thể trở thành trò đùa dai của game thủ trên toàn thế giới? Đầu tiên, trò chơi đã làm tốt mọi thứ ngay từ khi ra mắt. Chúng ta còn trông đợi điều gì hơn ở một tựa game có cốt truyện mới lạ, đồ họa xuất sắc. Không tin thì cứ nhìn lại thử trường hợp của Cyberpunk 2077 xem, tính tương tác cao, chủ nhiệm vụ đa dạng và có chiều sâu, khiến cho game thủ không cảm thấy nhàm chán khi chơi lại. Tất nhiên, quan trọng hơn hết vẫn là việc cho phép người chơi thỏa sức sáng tạo thông qua đủ các thể loại mod. Và trong thời gian gần đây, dù vẫn bị dân tình chế nhạo khi có ý đồ hút cạn dòng kinh tế của các anh em game thủ thêm một lần nữa với các phiên bản cho PS5, Xbox Series. Nhưng mà trước đó khi các bản mod roleplay ra đời, có phải các máy chủ cứ mọc lên nhan nhản như nấm hay không? Từ những tên tuổi sừng sỏ mang tầm quốc tế như NoPixel, Mafia CD cho đến những anh hào đất Việt như Độ Missy, Hải Mỏm, tất cả đều thu hút lượng lớn người tham gia. Trong khi chờ đợi một tin đồn mới về GTA 6 để ăn dưa hóng chuyện, thôi thì hãy cùng Mọt xem qua một vài điều thú vị về GTA 5 nha. Những điều kỳ lạ không bao giờ có lời giải đáp. Những người thợ cắt tóc biết ma thuật. Có lẽ thành phố Los Santos là một trong những nơi mà các thành viên của học viện ma pháp Ilvermorny lựa chọn công tác sau khi tốt nghiệp. Trùng hợp hơn nữa là các phù thủy trẻ đến từ đây đều lựa chọn ngành tạo màu tóc. Và cho tới bây giờ tôi vẫn không hiểu tại sao một người trọc đầu sau khi bước chân ra khỏi tiệm hớt tóc lại có thể sở hữu được một bộ tóc dày tới lạ thường. Có khi dày còn hơn cái đầu xù của khứa samurai afro cũng nên. Nếu như tóc ngắn thì chúng ta có thể giải thích là do việc nối tóc, nhưng mà đây là trọc đầu nha các bạn. Ngay cả loại thuốc màu tóc hiệu quả nhất trên thế giới cũng không thể nào có tác dụng nhanh như vậy được. Chắc chắn đó là do phép thuật của đám Ilvermorny ẩn mình ở trong lòng thành phố rồi. Hoặc họ đã dùng tới cấm chiêu tối thượng là tóc giả và keo 502 mà không bị thằng khách hổ báo nào nó vả cho thở không kịp. Los Santos văn minh, hiện đại nhưng không có quy tắc. Los Santos có lẽ là thành phố khó hiểu nhất bất chấp sự hiện diện của cảnh sát, nhưng các công dân gương mũ của chúng ta lại đều cosplay Ninja List ra đường cả. Bạn có thể trải nghiệm cảm giác hãm lòng tuyệt vời như là đá xi nhanh phải, quay cổ lái trái, bóp phanh thử lớp giữa đại lộ Đông Tây, đu đầu xe tải để trải nghiệm cảm giác có ai đó theo đuổi và bất cứ trò con bò nào mà mình muốn. Nếu bạn muốn thử tài lái lụa, ghẹo cho chúng chửi chơi thì xin mời. Los Santos đúng là thiên đường để thỏa mãn con thú cà khịa trong bạn. Bên cạnh đó, người dân được quyền thoải mái mang cả kho vũ khí đi lại trong thành phố, miễn là không móc ra ngắm bắn. Vì sao ư? Vì chúng ta là những công dân gương mũ mà. Thậm chí việc vác nhẹ khẩu sáo nòng đi trong thành phố mà con gặp cảnh sát á, thì cũng chỉ cần say hello một phát thì các đồng chí cũng giơ vài khẩu súng chĩa về phía ta rồi nở một nụ cười thân thiện.
Đáng ngạc nhiên hơn là nếu bạn là dân tổ lái lâu năm, bạn chán ngán với các thứ côn tay, phân khối lớn, bạn cần một trải nghiệm mới lạ thì mời bạn cầm lái một con tăng thiết giáp đi dạo phố. Đúng vậy, cứ lượn lờ hóng gió và nếu muốn hồ tay nhún nhảy thì cũng meo của thằng paparazzi nào dám manh động đâu. Điều này khá là trái ngược với Mafia hay Sleeping Dogs, những tựa game đề tài xã hội đen khác mà Mọt từng chơi trước đây. Trong các game này thì chỉ cần vá quẹt xe trong tầm nhìn của cảnh sát tuần tra thôi là lập tức bị dí theo nhát dùi cui đến chết rồi. Và nếu biết khôn thì lúc bị phát hiện nên ngoan ngoãn bước xuống xe, cảnh sát sẽ ghi giấy phạt tiền hoặc là bắt về đồn rồi thả đi. Còn cứng đầu cốt chạy để gây thêm nhiều tai nạn nữa thì có thể cảnh sát sẽ chuyển sang mode bắn trước nói sau. Những người lao động cần mẫn không cần ngủ. Ở trong thành phố Los Santos, dường như người dân không bao giờ ngủ. Bạn thích dùng điểm tâm sáng lúc nửa đêm? Ok, duyệt. Bạn tới bất cứ khu dịch vụ nào vào bất kỳ thời điểm nào cũng sẽ có người phục vụ cho bạn. Loài người ở trong Los Santos hoạt động cả ngày lẫn đêm. Còn trong GTA Online thì sao? Các trợ lý NPC của người chơi trong game dường như cũng làm việc mà không cần phải ngủ. Họ luôn sẵn sàng trong trạng thái phục vụ các ông chủ. Vài thứ bền còn hơn cả khiên của Captain America. Trong gang thép Auto 5, các racing boy cứ thoải mái mà bung xõa đi. Tuy nhiên không phải ở đâu cũng bung được. Điển hình là như ở bãi biển, nếu bạn muốn tìm hiểu cảm giác mạnh, lái xe đâm đầu vào Captain America full giáp full thủ thì ok, cứ kéo hết số hết ga đâm vào cái lưới bóng chuyền cho mọt. Và đó sẽ là lần cuối cùng bạn ngây thơ tin người vật lờ. Chẳng hiểu ai, cá nhân, đoàn thể hay cái tổ chức phi lợi nhuận nào rảnh đến mức nghĩ ra cái ý tưởng làm cho lưới bóng chuyền của độ cứng thần sầu như Vibranium vậy. Chê. Và nếu bạn muốn trải nghiệm thế nào là mềm mại thì xem xong video này của Mọt, bật ngay GTA 5 lên, cán thẳng vô mấy bụi cây nhỏ trong thành phố để nghe tiếng tàn dở ở đầu xe, tiếng đập bàn phím gì ai nếu bạn làm theo tiếp tục thì bạn lại tin người vật lờ ra. Thành phố có bệnh viện thần kỳ nhất thế giới. Thật sự mà nói, bệnh viện tại thành phố Los Santos trong Grand Theft Auto 5 là nơi thần kỳ đến mức đáng kinh ngạc. Đây là nơi có thể đưa bệnh nhân từ cõi chết trở về mà không cần quan tâm xem thương tích hiện tại của họ nặng tới mức nào. Hệt như nhà thương phù thủy San Manco ở bên kia bờ Đại Tây Dương vậy. Bị xe tông, bị chết đuối, bị bắn, bị đâm, bị ngã từ máy bay xuống hay là nhảy từ trên tòa nhà cao nhất thành phố xuống mà không cần dù. Bệnh viện sẽ ngay lập tức có mặt dù cho bạn ở bất cứ vị trí nào hay thời điểm nào trong ngày. Và chỉ sau vài giây, bạn đã sống lại một cách thần kỳ mà không để lại một vết sẹo nào. Và hãy giải thích xem nếu như đó không phải là pháp lực của phù thủy thì năng lực nào của con người làm được điều đó. Con người đầy ẩn số mà ít ai để ý tới. Việc bị cảnh sát đuổi ở trong GTA 5 có thể coi là một đặc sản của loạt game này. Nếu không sử dụng các mã lệnh có sẵn, người chơi có thể tận dụng khả năng lạng lách thần thánh của mình để thoát khỏi sự truy đuổi. Tuy nhiên, ở trong GTA 5, bạn có thể hoàn toàn thoát khỏi lệnh truy nã chỉ với một cuộc gọi cho Lester. Tất nhiên là người chơi sẽ phải mất một khoản phí và sau đó cảnh sát sẽ chẳng mảy may chú ý tới bạn nữa. Vậy Lester là ai mà lại có khả năng điều phối cảnh sát? Hoặc anh là một pháp sư, hoặc anh là một hacker có đủ khả năng để truy cập vào dữ liệu của cảnh sát để xóa đi tội trạng của người chơi. Nhưng mà liệu bạn đang nghĩ tới việc Lester thực chất còn có khả năng thao túng những người có chức có quyền ở trong thành phố và cả nước Mỹ? Thôi thì dù thế nào đi chăng nữa thì hồ sơ của Lester vẫn rất bí ẩn. Chúng ta chẳng biết gì nhiều về gã cả ngoài việc là một tay hacker có vấn đề trong việc đi lại, bị hen suyễn và là kẻ đóng vai trò quan trọng trong các phi vụ. Nhưng thường, dù là trong phim, game hay tiểu thuyết thì những tay sức khỏe kém, ít ra ngoài có trí tuệ siêu phàm luôn là những ngọa hổ tàn long. Mức phí duy trì kinh doanh quá sức vô lý. Để có thể duy trì được một doanh nghiệp, số tiền bạn bỏ ra hẳn là không hề nhỏ. Nhưng mà trong thế giới của GTA Online cũng tương tự như vậy. Người chơi khi điều hành doanh nghiệp của riêng mình sẽ phải đối mặt với hàng loạt các loại phí cao tới mức vô lý. Thậm chí, ngay ở việc đổi tên doanh nghiệp thôi cũng đã tốn ngân sách của game thủ tới 250.000 USD rồi. Vậy mức phí này nó vô lý ở chỗ nào? Hãy nhìn ở ngoài đời thực, thông thường những người thực hiện những phi vụ trộm cắp sẽ có được rất nhiều tiền đúng không nào? Kể cả khi người đó làm việc cho bất cứ tổ chức nào, ít nhất thì trên phim cũng nói vậy. Số tiền họ kiếm được từ một phi vụ cũng giúp cho họ thừa sống tới già, có thể tự mở cho mình một doanh nghiệp hoặc cửa hàng buôn bán gì đó nếu họ muốn. Nhưng trong game, sau mỗi phi vụ số tiền bạn nhận được là quá ít ỏi. Ví dụ như một nhiệm vụ ám sát bạn chỉ được trả 9.000 đô, trong khi mức đổi tên cho nơi bạn kinh doanh lên tới 250.000 đô. Vậy điều này có xứng đáng với việc phải lên kế hoạch mạo hiểm mạng sống mỗi ngày vào các phi vụ đó hay không? Hay nói cách khác, giá trị của một ai đó bị ám sát còn thấp hơn cả việc đổi phông chữ của một văn phòng. Xe cổ thần kỳ không bao giờ sợ hết xăng.
Một điều khá quan trọng nhưng lại ít người để ý trong Grand Theft Auto 5 đó chính là những chiếc xe ở Los Santos không cần chạy bằng xăng mà vẫn hoạt động mãi, không cần tiếp thêm nhiên liệu. Điều này Tesla cũng phải vái lại 80W gọi bằng cụ. Kể cả khi bạn vô tình trên mông được một chiếc xe từ người dân trên thành phố thì bạn có thể sử dụng nó đến mãn kiếp mà cũng không phải nghĩ tới chuyện xăng cộ. Một điều nữa về những chiếc xe đó chính là chúng được thiết kế để di chuyển trên mọi địa hình với độ bền tuyệt đối. Người chơi có thể phi xe từ trên đỉnh núi xuống hay thậm chí là phi xe từ trên máy bay xuống, lộn nhào vài vòng rồi tiếp đất hoàn hảo mà không để lại một vết xước gì. Người lái bên trong vẫn thở bằng mũi chứ không hề nhập viện thở oxy. Một điều phi thường vượt chuẩn mực vật lý thường được thấy trong các siêu phẩm Ấn Độ, trừ khi bạn tông vào bụi cây. Nếu xe cộ lợi hại như vậy thì chiếc xe nào chạy nhanh nhất GTA 5? Ở trong GTA 5 có vô số những màn chơi với những cách thức tiếp cận hấp dẫn nhất và dĩ nhiên dân đam mê 4 bánh cũng không nằm ngoại lệ. Như Mọt đã đề cập, đây là tựa game cực kỳ chỉnh chu của Rockstar, thế nên kho xe cộ ở trong game vô cùng đồ sộ đến mức đáng kinh ngạc đó nha. Có thể nói trong game không thiếu chiếc xe nào, chỉ sợ bạn thiếu tiền để mua mà thôi. Ở đây chúng tôi không bán trả góp. Và đã là một dân mê xe thì bạn có biết những chiếc xe nào thật sự là những đứa con của thần gió trong GTA 5 hay không? Cùng Mọt điểm qua ngay nha. Overclock Entity XXR. Mẫu Entity XXR của nhà sản xuất Overclock là một món hàng đắt nhất trong top những chiếc xe chạy nhanh nhất GTA 5. Entity XXR chia sẻ hình dáng thiết kế của Entity XF nhưng mà đã được tinh chỉnh lại để loại bỏ những điểm yếu của người tiền nhiệm. Trong khi đó, phần nội thất lại dùng chung thiết kế của SAD Proto, có thể thấy rõ qua chi tiết của hộp số và cụm đồng hồ, nhưng có chạm khắc biểu tượng của nhà sản xuất lên càng hơi. Về hiệu năng, tốc độ của Entity XXR thuộc hàng đẳng cấp nhưng giá cao khiến nó không thể đứng đỉnh của chóp được. Tốc độ tối đa 206,01 km/h, giá 2.305.000 đô la. Bravado Banshee 900R xuất hiện lần đầu tiên trong bản cập nhật 2016 với nhiều dân mê xe thì cái mẫu Banshee 900R này là hiện thân trong thế giới ảo của mẫu xe Dodge Viper huyền thoại. Tương tự như người anh em khác cha khác ông nội nhưng có diện mạo xem nhau cỡ 99%, những cú vít ga có thể khiến ống bô của Banshee 900R xé nát màn đêm sôi động của Los Santos bằng tiếng gầm khủng khiếp. Với những đại gia thì Banshee 900R là một món hàng sưu tầm cho đẹp gara, nhưng mà với người nghèo GTA 5 thì đây là chiếc xe đáp ứng mọi tiêu chí ngon bổ rẻ cho các cuộc đua đường phố tự phát. Tốc độ tối đa 210,82 km/h, giá 565.000 đô. Principal Diversity 8. Trong suốt sự kiện Diversity 8 and Doomsday Week, thứ mà các fan cuồng tốc độ thích nhất là gì? Đáp án chính là Diversity 8. Chiếc xe này được lấy cảm hứng từ mẫu Devo 16, được giới thiệu lần đầu tại Dubai Motor Show 2017. Đáng tiếc do tình hình Covid phức tạp nên đến hiện tại thiết kế của hãng siêu xe Ả Rập vẫn chưa thể chính thức trình làng. Ít ra người ta có thể vào GTA 5 để lái cho nó đỡ ghiền, vì đây là phương tiện phải có nếu bạn là người thích sưu tập xe thể thao trong game. Tốc độ tối đa 212,03 km/h, giá 1.795.000 đô la. Pista A11. Cái này thì hơi trơ trẽn một tí nhưng mà rõ ràng Pista 811 là tên gọi trại đi của ông hoàng màu bạc Porsche 918 Spider chứ không thể nào khác được. Kế thừa tinh thần sao y bản chính ngoài đời thật, Pista 811 mô phỏng khá tốt thiết kế của hãng xe Đức, trong khi cụm đàn hậu thì dựa trên Koenigsegg Regera thì cánh gió được lấy cảm hứng từ Lotec C1000. Nhìn chung nếu thích grip qua những khúc cua hẹp, không lựa chọn nào tốt hơn Pista 811 vì độ bám đường tuyệt vời của nó. Tốc độ tối đa 213,24 km/h, giá 1.135.000 đô. Ocelot Pariah. Ocelot Pariah chịu ảnh hưởng lớn từ Aston Martin Vanquish Zagato với một loạt những sự pha trộn tinh tế từ Ferrari A12 Superfast và Ferrari Portofino, thể hiện rõ trên cụm đèn pha và lưới tản nhiệt. Có thể vẻ ngoài không hào nhoáng bằng Entity SXR hay công nghệ như Diversity 8, nhưng Pariah có thể đánh bại mọi đối thủ trong top những chiếc xe nhanh nhất GTA 5. Tốc độ tối đa 218,87 km/h, giá 1.420.000 đô la. Cuối cùng là những bản mod giúp duy trì độ hot cho GTA 5. Tóm lại, GTA 5 là một trò chơi hoành tráng đã tồn tại qua suốt 3 thế hệ máy chơi game. Đã 7 năm kể từ ngày ra mắt lần đầu, tựa game này vẫn thu hút hàng triệu người chơi trên toàn thế giới tham gia trải nghiệm.
Tất nhiên, trên đời này không có gì là tuyệt đối hoàn hảo cả, bởi GTA 5 cũng thường xuyên trở thành trò đùa dai của cộng đồng mạng khi bàn về khả năng câu giờ siêu đẳng của Rockstar. Bỏ qua vấn đề đó, ngoài việc cày cuốc trong GTA Online, game thủ cũng rất háo hức trong việc khám phá các bản mod GTA 5 khác nhau. Với khả năng sáng tạo gần như là vô tận của các tay modder, hàng nghìn phiên bản modify khác nhau đã lần lượt ra đời khiến cho trò chơi chưa bao giờ trở nên nhàm chán cả. Và cụ thể hơn, mod GTA 5 Zombie đưa thêm yếu tố hậu tận thế vào game. Trong khi đó, Underwater Los Santos lại cho phép người chơi trải nghiệm thế giới qua góc nhìn của Aquaman. Tuy nhiên, ở thời điểm gần nhất tại Việt Nam, hẳn không có bản mod nào có độ phổ biến vượt qua GTA 5 Roleplay. Vậy bản mod đó chính xác là gì mà lại thu hút nhiều người chơi đến như thế? Đầu tiên, GTA 5 Roleplay hay viết tắt là RP là bản mod cho phép nhiều người chơi Grand Theft Auto 5 cùng tham gia vào một máy chủ. Và sau khi tham gia, game thủ sẽ vào vai một cư dân bất bình thường của thành phố Los Santos. Bất bình thường theo đúng nghĩa đen luôn, khi giới chủ tư bản vạn ác buộc các dân cư thánh thiện kia phải đi làm kiếm tiền, chi trả phí sinh hoạt lòi mồm, còn bạn thì không. Bạn có thể chọn con đường khác nhàn nhã hơn như là đi ăn cướp, nhưng mà hãy cẩn thận vì chắc chắn sẽ ăn lệnh truy nã và ngồi tù nếu bị tóm. Về lý thuyết thì nó không khác lắm so với GTA Online, chính hãng của Rockstar. Tuy nhiên, điểm đặc biệt là người chơi có thể biến thành một trong những nhân vật được tạo bởi server RP dưới dạng một NPC bình thường. Từ đó chúng ta có thể tự sáng tạo cho mình cốt truyện như tham gia xã đoàn nếu mê tình nghĩa huynh đệ của Trần Hạo Nam kiểu người trong giang hồ. Hãy tham gia tổ chức chính phủ nếu yêu thích các màn đấu đá chính trị như hàng loạt House of Cards trên Netflix. Tuy nhiên, nếu thích cái tấm gương người tốt, việc tốt thì vẫn có thể tự do lựa chọn thân phận của một công dân lương thiện, cày cuốc qua ngày để chậm rãi thăng tiến trong game. Có thể nói GTA Roleplay là bản mod hot nhất Việt Nam hiện tại bởi nó mang lại cực nhiều các tình huống hài hước, bấn bựa tùy theo độ chịu chơi của người tạo máy chủ. Ngoài ra, yếu tố nhập vai cũng được đề cao khi người chơi được hòa mình vào thế giới ảo, nhưng chẳng khác gì thế giới thực. Có thể thấy bên cạnh những công dân chăm chỉ làm lụng kiếm tiền chân chính thì vẫn có băng đảng cướp bóc và giết người, nhưng không bao giờ thoát khỏi sự trừng trị của luật pháp. Cuối cùng, nếu bạn yêu thích và muốn trải nghiệm GTA 5 Roleplay, bạn có thể tham khảo các máy chủ Việt Nam nổi tiếng được các streamer quan tâm và cho lên sóng liên tục như là Độ Mixi, Misty, Virus, Semesis hay là Mimosa và cả Rip 113. Anh em nào đã từng kinh qua hết những điều kể trên trong GTA thì comment bên dưới nha. Đừng quên cho một like, một subscribe để có thêm động lực và video hay cho anh em mỗi tuần nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.